Dạ vâng, xin chào tất cả quý vị và các bạn. Trước mắt quý vị và các bạn là chiếc mẫu đầu bơm nước hàng thông dụng nhất Việt Nam trên thị trường hiện nay. Đây anh em mình nhìn đây, 6 loại đợt 2 4 6 loại đầu bơm nước. Và các bác là dùng máy cắt cỏ. Chúng ta có thể lắp vào để chúng ta tận dụng thêm cái chức năng bơm nước cho cái máy cắt cỏ nhà mình. Thì cái dòng ống nhỏ nhất bên em đang kinh doanh là dòng ống 24. Nó có hai loại. Một loại 24 ti vuông và một loại là 24 7 khía. Đây là dòng 24 7 khía và 24 ti vuông. Ống da của chúng đều là ống da 34, rất lớn á, nó có thể tát lên đến 10 đến 12 khối nước một giờ, khá là mạnh. Chúng ta có thể tận dụng cái máy cắt cỏ để làm một cái bơm tát để giải cứu những mùa khô hạn rất là tuyệt vời. Đây, anh em mình nhìn thấy nhôm đúc rất là chắc chắn, rất là đẹp, gia công CNC cực kỳ chính xác luôn ạ. Nó có các cái túi phụ tùng như là đầu ra này, phớt này, hay là lọc rác này, hay con nhền để rất là ok nha anh em nhé. Có cả lục rác nữa, lục rác là tháo lắp cái chiếc đầu này luôn. Thì hai cái dòng tiếp theo đây là dòng ống 26 7 khía. Đấy, ống cần 26 7 khía thì chúng ta sẽ lắp cho những cái dòng bơm có cái ống cần đường kinh 26 và cái ti bên trong là ti 7 khía, và một con là 26 9 khía. Điểm khác biệt lớn nhất giữa hai con này đấy là cái ti 7 khía và ti 9 khía, cộng thêm cái đầu ra 34 và đầu ra 27. Đấy là hai cái khác biệt. Mỗi con này rẻ hơn con này 50. Đấy, dòng ống cần lớn nhất của cái đầu cắt cỏ này là dòng 28 9 khía. Thì hai con này đều là 28 9 khía. Điểm khác biệt duy nhất của con này chính là cái đầu ra. Một con đầu ra phi 27 và một con đầu ra là phi 34. Đấy, anh em có thể nhìn thấy. Các bác khi mua chiếc đầu bơm này về sử dụng thì chúng ta phải đo cái đường kính ống cần, tháo cái đầu bò cắt cỏ ra và chúng ta xem cái ti của nhà ta là ti gì, 7 khía, 9 khía hay ti vuông, để chúng ta mua làm sao cho phù hợp, tránh mua nhầm về không sử dụng được. Đấy, các bác lưu ý dùm em nhé, tất cả nó đều đủ phụ tùng để chúng ta về tháo lắp mới lại làm sao cho nó hoàn thiện thành một chiếc bơm đến cái máy cắt cỏ, thành cái máy bơm. Thì mọi thông tin chi tiết thì quý vị vui lòng liên hệ số điện thoại ở ghi ở dưới màn hình để tư vấn và hỗ trợ về sản phẩm đầu bơm nước gắn máy cắt cỏ. Xin cảm ơn tất cả đã xem video của em.